Đấy, dí chỗ hẳn cái này chỗ này tí hẳn nữa là mình đừng sợ nó đau, tự hẳn đau. Bao nhiêu cân đấy em? Mày bị sốt đau đấy nhỉ? Thương em bé của bố quá.
Bỏ đây rồi. Bỏ đây. Cho con này, cho con tiêm nhá. Tiêm nhá. Xong rồi. Đi thôi. Năm tháng rồi thì bây giờ nó chả căng đâu, nó theo nó sút nó mọc lăn nó kiểu đấy. Bao nhiêu cân là chị? 6 cân nào chị? Hàng mấy bánh đấy thật đỉnh ạ. Thật đỉnh. Đây là tư. Ba. Cân thì quân mẹ là chị đấy. Nó còn chỉ được 3 cân nhá. Bao nhiêu cân đấy em? Chưa, em vào đây đầu tiên. Vậy thì vào bác kiểm tra đi cho mà. Chị tính ra thế nào? Phòng đây phòng đầu tiên đây luôn lại đi qua hết cái hai này là cái nặng. Vào tháng đi xong rồi qua đây. Đấy rồi.
Đấy, di chỗ ảnh cái này chỗ này tí ảnh là mình đủ sợ nó đau tăng cường nó đau.
cho nằm xuống này. Ở đây. Đây một kiểm tra nhiệt độ của con. Sốt cao rồi, chưa chạm này, đầu con nóng rồi. Con bị sốt cao 38 độ rồi, đi tiêm về lại sốt rồi, để bố dán hạ sốt cho con nhá. Nào để bố dán lại sốt cho con nhá. Nào với con nha. Được không nhỉ chưa? Con được tháo ra nhá. Cái này để cho nó khỏi hạ sốt này, nó khỏi nóng nhá. Được chưa? Được không nhá. Đấy rồi cho con ăn nhé. Ăn nào. Đây ăn rồi. Để tí bố thổi cho nó nguội rồi ăn nhá. Bé của bố này ngoan quá, đi tiêm về mà không khóc. Nào, ăn mồm nào. Và ăn giỏi nha. Ăn giỏi nhé. Nào, nó rồi giỏi nhỉ. To. To vậy chứ. Nhỉ. Nào, há nào. Ăn nào. Này con hà to nào. Con hà to nào. Hà to nào. Đi tiêm này tối không được khóc nhá. Chưa. Này bị sốt đau đấy nhỉ. Giờ nhìn nhả của bố quá. Con à. Quá.
đây. Này, giờ đi ngủ rồi.